បាទសូមគោរពជំរាបសួរបងប្អូនមិត្តអ្នកសិក្សាភាសាអង់គ្លេសទាំងអស់គ្នាជាទីគោរពរាប់អានបាទថ្ងៃនេះបន្តប្រយោគសំណួរបាទចំនួន10000សំណួរបាទដល់វីដេអូទី130បាទសម្រាប់វីដេអូទី130គឺចាប់ពី question 1291 In what way should we divide the work In what way should we divide the work ចឹងថាតើយើងគួរបែងចែកការងារនឹងដោយវិធីណា In what way should we divide the work តើយើងគួរបែងចែកការងារដោយវិធីណាបាទចឹងចម្លើយមានច្រើនបងប្អូនឆ្លើយមកបាទ we should divide the work by dividing into 3 group អីយ៉ាងមកបាទចឹងយើងបែងចែកការងារហ្នឹងតាមរយៈបាទការបែងចែកណាការបែងចែកជា3ក្រុមអីយ៉ាងទៅ in 3 group ណាចឹង we should divide the work okay divided the work by dividing into 3 group អីយ៉ាងមកបាទចឹងយើងបែងចែកការងារជា3ក្រុមអីយ៉ាងទៅបាទជួយធ្វើការងារគ្នាណាQuestion 1292 In what way can I show my appreciation? In what way can I show my appreciation? ចឹងតើខ្ញុំអាចបង្ហាញការពេញចិត្តរបស់ខ្ញុំនឹងដោយរបៀបណា In what way can I show my appreciation? ចឹងខ្ញុំអាចបង្ហាញការពេញចិត្តរបស់ខ្ញុំនឹងដោយរបៀបណាOkay ចឹងចម្លើយបងប្អូនឆ្លើយមក you can show okay you can show your appreciation นั่นអ្នកអាចបង្ហាញនៅការពេញចិត្តរបស់អ្នកដោយអីបាទការពេញចិត្តហ្នឹងបាទ by smiling បាទតាមរយៈការញញឹមអីចឹងមកគេដឹងថាអូយើងសប្បាយចិត្តហើយហ្នឹងហើយ Okay ចឹង you can show your appreciation by smiling បាទដោយស្នាមញញឹមបាទ by working hard ដោយការខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើការអីចឹងទៅបាទ Question 1293 In what way are we going to fix this In what way are we going to fix this ចឹងតើយើងនឹងជួសជុលវាដោយវិធីណា Okay in what way are we going to fix this តើយើងនឹងជួសជុលវាដោយវិធីណាដោយរបៀបណាបាទអញ្ចឹង we are going to fix this Okay we are going to fix this by using glue អញ្ចឹងមកបាទអញ្ចឹងយើងនឹងជួសជុលវាដោយ by using glue ដោយការប្រើកាវអញ្ចឹងមកបាទតាមទិដ្ឋភាពជាក់ស្ដែងជួសជុលដូចជាក្រែអញ្ចឹង by hitting nail ហ្នឹង by ដោយការវាយដៃគូលបាទជួសជុលក្រែតក់ទូកៅអីហ្នឹង by hitting nail ដោយការវាយដៃគូលអញ្ចឹងទៅបាទជួសជុលស្អីផ្សេងទៀតបាទតាមទិដ្ឋភាពជាក់ស្ដែងហ្នឹងហើយបិទរបស់អីដូចស្លាបព្រាអីអញ្ចឹងចុះបាទឧទាហរណ៍ស្លាបព្រាអីយើងប្រើកាវបិទវាអញ្ចឹងទៅហ្នឹងហើយចឹង we are going to fix this by using glue អញ្ចឹងមកបាទ Okay question 1294 In what way does this help you In what way does this help you ចឹងតើវាជួយអ្នកនឹងដោយវិធីណា In what way does this help you តើវាជួយអ្នកនឹងដោយវិធីណា Okay ចឹង it help me ចម្លើយមក it help me by អីមក it help me by it help me by order me across the road អីចឹងមកបាទ Okay it help me by using computer it help me by using AI អីចឹងទៅហ្នឹងហើយចឹងចម្លើយអូច្រើនណាស់បាទOkay, question 1295. In what way can I improve my skill? In what way can I improve my skill?
bà dân ta tao chùm ai phùng rích chùm niên như bọc nhóm đau vị thi na improve bà phùng rích này dân ta chùm ai phùng rích chùm niên như bọc nhóm đau vị thi na bà chùm lại miền trả như you can improve your skill by watching YouTube bà mơ YouTube cả ai cho rích chùm ra chùm niên này bà lời nâng từ lung từ lý nè bà chẳng bàn sự phía sạch sạc chạy ngá và sạc chạy ngá sạc chạp cạp hai đây cả lạp nhiều thiệt đã đạn đầu ná mà lâu nó ngô từ lung từ lý nè và sạc chạy ngá hay rằng ngay đi và miền ta tù sạp iPhone mỗi từ nơi nông phế có miền copy ấy mơ Microsoft này sạc chạy ngá copy ấy có miền này kèm phí ấy có miền này và chùm này đăng từ đó na có miền này hỏi từ miền tù sạp mỗi sớm phần miền internet vào phải không ạ? Ok mình tạo tiến chẳng bọc ôn trở lại you can improve your skill by watching YouTube, you can improve your skill by reading book ấy chẳng mong bà you can improve your skill by learning special skill, technical skill ấy chẳng tới bà này chùm lại miền chỉ đoán. Question 1296. In what way do you think it will work? In what way do you think it will work? Tao nè cực thà viên nâng thưa ca đôi vị trí nà là viên nằm nào ca nhớ nè tao nè cực thà viên nâng thưa ca đôi vị trí na tao nè cực thà viên nâng nằm nào ca nâng đôi vị trí na và dây phim computer rồi còn mà sinh này nâng viên nằm nào ca đôi rồi biệt ná và chân dừng slide mà bọn slide mà okay I think it will work by using petrol bà machine với Việt Nam na cá rồi cá chặt sáng này bà đòi petrol là đòi sáng này đòi fuel này đòi xăng đòi preng bà ở miền preng ở na cá đường tàu là đấy đòi chặt sáng ở từ ở trẻ đáy này chân chùm lại miền chỉ đoán mà được computer dân tất cả dân slide từ ta một hết computer nhưng mà bà xem cái này Question 1297. In what way are they similar? In what way are they similar? Chẳng là tao biết sở điên khía nó đau được biếm nà ok tao biết sở điên khía đau được biếm ná In what way are they similar? Bà chẳng chấm lại nó từ ta mà từ tập hiệp chuyện sai dòng máu bà chẳng they are similar because it's sick and sin the same mà dòng máu bà cầm ra sick cầm ra nâng and sin là nâng đau người chẳng máu đôi kia chẳng máu bà bệnh gì vì mình nuốt sẽ điên kia they are similar because they are father and son nhau máu bộ con nó sẽ điên thế đây sao bộ con nó bà chỉ ở bụng côn giống máu bà như vì computer xong bà đây ấy với bà they are similar because the size and color the same giống máu tại sao tầm hung hay nâng size tầm hung hay nâng color po nó đôi kia bà chẳng phải similar sẽ điên kia Okay, question 1298. In what way does this problem happen? In what way does this problem happen? Chẳng là taoបញ្ហានេះកើតឡើងដោយរបៀបណាបញ្ហានេះកើតឡើងដោយរបៀបណា Okay, this problem happen Okay, because Mr. A celebrate a party ចឹងកើតឡើងដោយសារ Mr. A ប្រពកម្មវិធីចឹងមកបាទចឹងមានច្រើនសន្តាននៃចម្លើយ This problem happen because this computer is broken ចឹងមកបាទនឹងចម្លើយមានច្រើនបាទទៅតាមទស្សនវិជ្ជាជាក់ស្ដែង Okay, question 1299. In what way can I make it easier for you? In what way can I make it easier for you? ចឹងថាតើខ្ញុំអាចធ្វើវាឲ្យងាយស្រួលសម្រាប់អ្នកដោយវិធីណា Okay, in what way can I make it easier for you? ណាខ្ញុំអាចធ្វើឲ្យអ្នក
ងាយស្រួលបាទធ្វើឲ្យងាយស្រួលសម្រាប់អ្នកដោយវិធីណាបាទចឹងដោយវិធីណាបាទដើម្បីធ្វើឲ្យវាកាន់តែងាយស្រួលសម្រាប់អ្នកចឹង you can make it easy for me okay you can make it easy for me by copy document and send for me បាទមានច្រើនណាស់ចម្លើយចឹងអ្នកអាចធ្វើវាងាយស្រួលតាមរយៈអីបាទតាមរយៈ copy អីចឹង copy ឯកសារបើនិយាយពីការសិក្សា copy ឯកសារឲ្យផ្ញើមកខ្ញុំចឹងមកបាទហើយភាពងាយស្រួលទៀតតើអ្នកអាចបាទអ្នកអាចយក computer នេះណាញ៉ាទៅមិត្តភ័ក្តិរបស់ខ្ញុំអីចឹងមកអ្នកអាចជួយជាលុយកាក់ដល់ខ្ញុំអីចឹងមកនឹងចឹងចម្លើយមានច្រើន Okay, question 1300. In what way should we approach this challenge? In what way should we approach this challenge? បាទយ៉ាងថាតើយើងគួរឈានដល់ការប្រកួតប្រជែងនេះដោយរបៀបណា Okay, in what way should we approach this challenge? តើយើងគួរឈានដល់ការប្រកួតប្រជែងនេះដោយរបៀបណាចឹង approach យើង approach ទៅដល់ challenge ហ្នឹងដោយរបៀបណាបាទចឹងបងប្អូនឆ្លើយមកចឹង Okay we should approach this challenge by by trying very hard អីចឹងមកបាទដោយការព្យាយាមខ្លាំង by do it the best អីចឹងមកដោយធ្វើវាឲ្យល្អបំផុតណាdo it the best បាទចឹងចម្លើយមានច្រើន we approach okay we should approach this challenge by practice running បាទនិយាយពីការប្រកួត by practice running បាទការធ្វើតេស្តទៀត by doing the test again and again ចឹងមកបាទចឹងចម្លើយមានច្រើនអូខេចឹងសម្រាប់ការចែករំលែកចំណេះដឹងភាសាអង់គ្លេសបាទរបស់សំណួរដល់វីដេអូទី130ដល់បាទ question បាទ1300ឯងបាទចឹងចេះទៅមុខកាន់តែច្រើនទៅអូខេចឹងសូមស្លេះត្រឹមប៉ុណ្ណេះបាទសូមបងប្អូនរងចាំតាមដានសិក្សានៅវីដេអូទី131ជាបន្តទៀតបាទក៏សូមអធិស្ឋានរាល់កំហុសខុសឆ្គងបាទប្រសិនបើបងប្អូនមិនទាន់បានចុច Subscribe Channel របស់ខ្ញុំបាទសូមបងប្អូនចុចម្នាក់មួយដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗជាបន្តទៀតបាទសូមអរគុណច្រើនសម្រាប់ការតាមដានសិក្សាព្រមទាំងជូនពរបងប្អូនជួបសំណាងល្អគ្រប់គ្នាបាទសូមអរគុណច្រើន